Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Chị dâu bị cưỡng hiếp, chết ngay ở lối vào của cổng làng. Mẹ tôi thấy lãng phí, đã phân xác của cô ấy ra, nấu cho con dê già nuôi ở trong nhà. Sau đó, con dê già càng ngày càng giống chị dâu đã chết của tôi. Đêm khuya nó đứng ngoài phòng tôi, bắt chước tiếng nói của chị dâu tôi. Gọi tôi ra ngoài. Chị dâu là nữ nhân điên mà mẹ tôi đã dùng 500 tệ để mua về. Cô ấy rất xinh đẹp. Đúng là chị dâu ngốc. Kết hôn nửa năm mà đã trải qua 2 lần sảy thai, bởi vì làng cho người ta xem. Nói chị dâu mang thai là nữ nên đã bị anh trai tôi làm cho sảy thai. Cô ấy thậm chí đến tên của mình cũng không có. Anh trai tôi và mẹ tôi thường gọi cô ấy là đồ ngốc. Chị dâu nhẫn nhục. Trong nhà có việc gì đều đến tay cô ấy làm. Thấy ai cũng chỉ biết cười khúc khích, nhưng cô ấy lại đối với tôi rất tốt, luôn trộn thịt và lén đưa cho tôi. Không ngờ khi tôi trở về sau kỳ nghỉ hè, những gì tôi nghe được là tin chị dâu đã chết. Thi thể của chị dâu được tìm thấy ở lối vào làng. Thân thể toàn thân không có một miếng thịt còn nguyên vẹn, nằm ở lối vào làng. Trên người, từ trên xuống dưới khắp nơi chỗ nào cũng nào là vết thương. Giữa hai chân lại càng tàn nhẫn hơn. Có người nhìn thấy là con trai của trưởng thôn Vương Ma Tử dẫn theo một đám côn đồ. Do chị dâu tôi, anh trai tôi tìm đến nhà Vương Ma Tử cũng không thừa nhận. Hắn không để ý nói, ta đêm qua với mấy người anh em uống hơi quá chén. Đây là do tôi không đúng, nhưng mà cũng chỉ là một con ngốc mà thôi. Chắc thì chốt thôi, con ngốc đó là mẹ anh dùng 500 tệ để mua về. Tôi cho anh 1 vạn, coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Anh trai tôi vui vẻ trở về với 1 vạn tệ trong tay. Thi thể của chị dâu được đưa về. Mặc dù tôi sợ chị dâu, nhưng nhìn thấy cô ấy bị tra tấn thành dáng vẻ như vậy, trong lòng vẫn rất khó chịu. Mẹ tôi còn lười không thèm chôn cất chị dâu, cái thứ ngu ngốc này không thể chôn trong mộ tổ tiên của chúng ta. Phân thi, mắt bà ấy đảo đảo, đột nhiên nhìn về phía chuồng cừu, ở đó có một con dê già. Tốt hơn là hầm nó để tiết kiệm một chút thức ăn. Tôi nhìn bà ấy không thể tin được. Ngày thường chỉ cảm thấy mẹ tôi đối với chị dâu không tốt, nhưng không ngờ là bà ấy lại có một ý nghĩ tàn nhẫn như vậy. Hơn nữa dê nối không thể được ăn thịt. Tôi vừa định mở miệng ngăn lại, con dê già trong chuồng đột nhiên kêu lên. Nó như kiểu có thể nghe hiểu lời mà mẹ tôi nói vậy, đồng tử màu vàng, nhìn chằm chằm về hướng chúng tôi đứng. Khoảnh khắc đó, tôi dường như nhìn thấy trên mặt đang khát vọng của con người. Tôi đột nhiên đánh một cái run rẩy, hai đứa xem. Dê già cũng muốn ăn thịt rồi, mẹ tôi còn thấy buồn cười. Cười khúc khích. Mẹ ơi, vẫn là nên an táng chị dâu đi, chị ấy một đời đáng thương. Tôi không nhịn được mà nói. Mẹ tôi liếc mắt nhìn tôi, trực tiếp tát cho tôi một phát. Bà ấy hung dữ, nhìn chằm chằm vào tôi và nói, vậy thì chặt mài cho dê già ăn nhá. Tôi lắc đầu không dám nói chuyện nữa. Mẹ tôi chưa bao giờ thích tôi, bởi vì bố tôi vẫn còn sống khi anh trai tôi được sinh ra. Điều kiện ở nhà cũng tốt hơn nhiều so với bây giờ. Nhưng kể từ khi tôi được sinh ra, bố tôi chạy xe bên ngoài về nhà đã gặp sự cố, làm cho điều kiện gia đình của chúng tôi xuống dốc. Thầy bói nói, mệnh của tôi là đại sát, là ác phụ. Mẹ tôi đổ tất cả lỗi về cái chết của bố tôi lên đầu tôi. Đối với tôi không phải đánh thì chính là mắng. Ánh mắt tôi cầu cứu nhìn anh trai tôi, mà anh trai tôi lại cười lên. Con dê này vốn rất cầy, có lẽ đó là cần phải bổ sung thịt thà tanh tươi. Thái độ coi thường tính mạng con người của họ làm tôi hoàn toàn lạnh lòng. Thi thể của chị dâu được họ cho vào phòng bếp. Lát sau, tôi nghe thấy những âm thanh làm dựng tóc gáy, những đoạn chặt xương, một mùi máu tanh nồng nặc bốc lên. Ngay sau đó mẹ tôi mang theo một thùng lớn, những thứ đẫm máu đi về phía chuồng cừu. Tôi ngửi một lần đầu óc đã xoay vòng. Lão cừu liếm lau sạch thịt trên mặt đất. BBQ, trông có vẻ ăn rất ngon. Ai nói dê không được ăn thịt? Đây không phải là ăn sao? Mẹ tôi mỉm cười và nói. Đột nhiên con dê già ngẩng đầu lên. Bộ râu dài của hắn dính đầy máu. Toàn bộ mặt dê đều bị máu nhuộm đỏ. Người ngoài nhìn trông thật khiếp sợ, nó còn đang nhai với một ngón tay trong miệng. Mắt con dê già đó nhìn thẳng vào tôi, làm cho tim tôi hoảng loạn. Nửa đêm, khi tôi đang ngủ say, đột nhiên tôi bị đánh thức bởi âm thanh xào xạc, giống như tiếng bước chân của một con vật nào đó. Tôi tỉnh lại ngay lập tức. Tiếng bước chân dừng lại trước cửa phòng tôi. Tim tôi đập nhanh. Giây tiếp theo tiếng gõ cửa vang lên, nhưng tiếng gõ cửa này nghe rất nhanh, cứng nhắc và buồn tẻ. Ai vậy? Tôi mạnh dạn hỏi một câu. Lúc này anh trai tôi và mẹ tôi đã ngủ từ lâu rồi. Cửa nhà tôi vừa đổi khóa mới. Người ngoài cũng không dễ dàng mà vào như vậy được. Người đó ở bên ngoài không nói gì, nhưng tôi lại nghe thấy tiếng thở hổn hển khi ăn. Tiếng thở hổn hển đó hơi quen, giống như âm thanh của con dê già. Ý nghĩ này vừa xuất hiện, toàn bộ người tôi nổi hết cả da gà. Nhưng con dê già đó bị nhốt trong chuồng dê. Trước khi đi ngủ tôi còn đặc biệt kiểm tra một chút, nó căn bản không thể nào ra được. Rốt cuộc là ai vậy? Tôi lấy hết can đảm rồi lại hét lên. Lúc này người bên ngoài nói chuyện, nhưng âm thanh này khiến tôi lập tức nổi cả da gà. Người đó đang cười, cười khúc khích. Tiếng cười này rất giống chị dâu tôi, cô ấy cũng luôn cười khúc khích như vậy. Tôi lấy hết can đảm đứng ở cạnh cửa. Thôn làng của chỗ tôi nhà nào ở dưới cửa cũng có khe hở, khoảng trống không lớn nhưng vừa vặn có thể nhìn thấy giày của người đứng bên ngoài. Tim tôi đập thình thịch khi tôi nhìn thấy đôi giày của những người bên ngoài. Hai mắt mở to, đó là một đôi giày vải màu đỏ, đầu giày dính đầy bùn và bụi bẩn màu đỏ sẫm. Nhìn mà giật cả mình, tôi nhận ra đôi giày vải này khi thi thể của chị dâu được đưa vào. Trên chân đi chính là đôi giày này. Giây này tôi toàn thân sởn gai ốc đến cực điểm. Chị dâu, tôi ngồi run rẩy và hét lên, nhưng tôi lại cảm thấy có gì đó không ổn. Từ góc độ của tôi, vừa vặn có thể nhìn thấy một chút chân của người ở bên ngoài. Vừa rồi quá sợ hãi không chú ý, nhưng bây giờ nhìn kỹ hơn, chân đó quá nhỏ và toàn lông là lông. Căn bản không thể nào là chân người được, trông nó càng giống chân dê hơn. Tôi lập tức nghĩ lại,
Hình ảnh khủng bố đó, con dê già kia đi giày vải của chị dâu đứng trước cửa nhà tôi, miệng nó còn có thể phát ra âm thanh giống chị dâu tôi sợ thần hồn tê dại. Thảo nào tôi nghĩ cô ấy lại gõ tiếng cửa kỳ lạ như vậy. Người gõ cửa có thể không phải là người, mà là cái con dê già đó. Tôi chưa bao giờ nghĩ mình sẽ bị đe dọa thành ra như thế này. Thân thể chỉ là không ngừng run rẩy. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục vang lên. Tôi bị tai lại, cắn răng không dám lên tiếng. Ngay sau đó tiếng gõ cửa dừng lại, con dê già đi rồi. Tôi cúi xuống và nhìn dưới khe cửa. Lần này không thấy gì cả. Tôi vừa muốn thở phào nhẹ nhõm, nhưng lý trí lại nói cho tôi biết có gì đó không ổn. Mẹ tôi vì đề phòng thú dữ, luôn đặc biệt đặt đèn trong sân. Dây đèn này rất mạnh, cho nên tôi vừa mới có thể nhìn rõ ràng. Nhưng bây giờ tôi không thấy gì cả. Tối đen như mực, giống như có thứ gì đó dùng một tư thế kỳ lạ nào đó nằm trên cửa, đầu hơi cúi xuống vừa vặn để chặn ánh sáng. Trán tôi toát mồ hôi lạnh. Con dê già đó không phải đã đi rồi, mà là nằm trên cửa nhà tôi. Tôi muốn gọi tôi là anh trai, nhưng tôi biết anh trai tôi ngủ rất ngon vào ban đêm. Ngoài ra, anh ấy không quan tâm nhiều đến cuộc sống của tôi. Trong nhất thời, tôi sợ hãi tới cực điểm. Khi tôi không biết phải làm gì, tôi nghe thấy tiếng mở cửa từ bên cạnh. Bên cạnh có anh trai tôi. Nửa đêm làm gì vậy? Lần đầu tiên anh trai tôi bị đánh thức, tôi cảm thấy như bị đóng băng. Tiểu bối, em còn thức không? Mở cửa cho anh. Sao tôi lại nghe thấy có người gõ cửa? Anh trai tôi tức giận và nói. Tôi trả lời một tiếng. Lúc vừa định mở cửa cho anh ấy thì lại có một cảm giác gì đó, rồi tay lại rút lại. Không đúng, anh tôi không có kiên nhẫn để thúc giục tôi. Lê mê cái gì vậy, mau mở cửa đi. Là cách anh ấy thường nói chuyện với tôi. Nhưng tôi cảm thấy có gì đó rất kỳ lạ. Đột nhiên tôi mở to mắt, mặc dù anh trai tôi ở bên cạnh, nhưng từ phòng anh ấy đi qua đây cũng phải đi khoảng 1 phút, nhưng tôi chỉ nghe thấy tiếng mở cửa, hoàn toàn không nghe thấy tiếng bước chân anh ấy đi tới. Cứ như thể anh ấy bay tới vậy. Ý nghĩ này xuất hiện. Còn mạo hiểm nhiều hơn không? Còn có chút không đúng. Phòng của anh trai tôi ở bên phải phòng tôi, có một cửa sổ ở góc bên phải nhà tôi. Nhưng cửa sổ không phải là giấy, nhưng cũng có thể tiết lộ những người đi qua bên ngoài. Lý do tại sao tôi cảm thấy không đúng là vì khi anh trai tôi đến đây, tôi chưa bao giờ nhìn thấy bóng của anh ấy trong cửa sổ. Người đứng ngoài kia thật sự là anh trai tôi sao? Anh trai tôi lại mắng tôi vài câu, thúc giục tôi mở cửa. Tôi không dám mở. Tiếng mắng của anh trai tôi dần dần thay đổi, giọng anh ấy dần dần trở nên chói tai, giống như giọng của chị dâu tôi. Trong khi nói chuyện, lại xen lẫn tiếng thở hổn hển của động vật khi ăn. Sợ hãi không dám phát ra một tiếng động nào, tôi cũng không dám tiếp tục đứng bên cửa nữa. Chỉ đơn giản là trốn trên giường, cả người trốn trong chăn. Nói ra thì thật có chút hơi buồn cười. Tôi từ nhỏ cũng coi như là lớn gan, nhưng bây giờ lại bị dọa thành thứ này. Thứ bên ngoài kia không quan tâm có phải con dê già đó không, nó đang lừa tôi mở cửa. Điều đó có nghĩa là nó sẽ không vào được trong một thời gian. Cứ nghĩ như vậy, tôi bình tĩnh lại một chút. Bất kể thứ đó nói gì ngoài kia, tôi chỉ bịt tai không mở cửa. Cũng không biết đã qua bao lâu, tôi mơ màng ngủ thiếp đi. Nhưng ngay sau đó, tôi bị đánh thức bởi một tiếng động. Âm thanh đó dường như phát ra từ bên cạnh tôi. Xào xạc, giống như ai đó đang nhai thứ gì đó. Tôi mở mắt ra, nhìn thấy bên cạnh tôi, không biết lúc nào nằm một người. Đại nhân mặc áo khoác cotton đỏ quay lưng về phía tôi, tóc đen. Nhưng tất cả đều hòa lại cùng nhau, tôi nhận ra ngay, đó là quần áo yêu thích của chị dâu. Sợ hãi nắm cổ họng tôi và muốn hét lên nhưng không thể hét lên. Người đó đang nhai cái gì đó. Một miếng lại một miếng, nhai chậm, nếu không tôi cảm thấy tay trái tôi như không có nước trái cây. Tôi nhìn xuống, tay trái của tôi không biết khi nào bị người ta xé toạc. Mà người đó đang ăn chính là tay trái của tôi. Giây tiếp theo, người đó quay lưng lại với tôi, nó mặc quần áo của chị dâu. Nhưng đó là khuôn mặt của con dê già. Con dê già nhìn thẳng vào tôi, trong miệng lại phát ra giọng nói của chị dâu, rất ngon rất ngon. Tôi thức dậy với một tiếng động. Lúc này mới phát hiện là một giấc mơ, thở hổn hển, đổ mồ hôi, giống như ném ra khỏi nước. Bên ngoài trời đã sáng rồi, tôi nhanh chóng nhìn xuống tay trái của mình. Tay trái của tôi vẫn còn nguyên vẹn, tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng giây tiếp theo, trái tim tôi lại đập lên, bên cạnh gối của tôi lại có thêm mấy cái lông dê thô trắng. Tim tôi đập thình thịch. Ra khỏi giường đi, mở cửa ra, tôi nhặt một cái xẻng trong sân, tức giận đi về phía chuồng dê. Cửa chuồng dê bị khóa. Tôi mở cửa bằng chìa khóa, muốn đẩy vào, nhưng chỉ đẩy một chút là không đẩy được nữa. Giống như có thứ gì đó đứng sau cánh cửa, luôn dựa vào cửa. Tôi nhận ra rằng con dê già đó hẳn là ở ngay sau cánh cửa. Tôi thở gấp, tay cầm chặt cái xẻng, không được thì cùng lắm là rớt nó. Tôi một người trưởng thành còn không thể đối phó với một con dê già sao? Cũng chính lúc này, xuất hiện cảnh tượng làm cho tôi toàn thân dựng tóc gáy. Đầu con dê già kia dùng một loại cực kỳ cứng đờ, tốc độ chậm chạp lò ra từ sau cánh cửa. Đồng tử màu vàng, giống như trở nên to hơn trước, nhìn thẳng vào tôi, và không biết tại sao, tôi cảm thấy khuôn mặt của nó trở nên hơi giống chị dâu đã chết. Đây không phải là ảo tưởng của tôi, chị dâu tôi có một nốt ruồi dưới mắt phải. Bên phải của con dê già này, dưới mắt cũng có thêm một nốt ruồi đen. Ban đầu đồng tử nó là màu đen của dê, cũng trở nên bóng và mềm mại trở lại. Con dê già tiến tới thở dài một tiếng với tôi, nhưng hai mắt nhìn tôi không tốt. Tôi sợ quá, tôi chỉ có một ý nghĩ trong đầu. Con dê già này không thể giữ lại được, tôi giơ cái xẻng lên sẽ đánh vào đầu của con dê. Nó không biết tôi muốn làm gì, nhưng tôi chắc chắn tôi nghe thấy tiếng lách cách phát ra từ cổ họng của nó. Tiếng cười như của con người, giống như lúc trước anh trai tôi đánh chị dâu. Cô ấy cũng chỉ biết cười, khóc và cười. Lúc này tôi đang đổ mồ hôi lạnh, nhưng vẫn chưa đợi xẻng của tôi rơi xuống, tôi bị đá ra ngoài. Anh trai tôi đá mạnh vào ngực tôi. Tôi ngã xuống đất trong đau đớn. Mày làm gì vậy? Anh trai tôi giận dữ nhìn tôi một cái, đi vào an ủi con dê già. Ánh mắt của nó rất nhỏ,
Nó giống như đó không phải là một con dê, mà là một người đẹp lớn màu sắc sống động. Tôi mở miệng ra. Con dê này có vấn đề không thể giữ lại được. Tối qua anh ấy vẫn ở trước cửa phòng tôi, cũng không biết làm thế nào để lẹn ra ngoài. Như vậy rất tà môn, nhưng anh trai tôi lại như không nghe thấy lời tôi nói vậy. Anh ấy lại sờ vào mặt dê, lại đi sờ lông trên người dê già. Biểu cảm lớn nhìn đặc biệt không đúng, như bị ma quái. Tôi vội vàng đứng dậy đi kéo anh trai tôi. Anh trai tôi sốt ruột vung tôi ra. Mày có bị điên không? Không thấy tôi nói chuyện với người đẹp sao? Anh đang nói gì vậy? Đây là một con dê, tôi vội rồi. Anh trai tôi đối mặt với dê già nói một tiếng rồi một tiếng người đẹp. Tôi không biết là tôi bị điên hay là anh ta bị điên. Dê gì? Mày bị điên à? Tao còn muốn hỏi mày, làm thế nào mà người phụ nữ này lại xuất hiện trong chuồng dê của nhà chúng tôi? Anh trai tôi đến gần và thì thầm với tôi. Ngay sau đó anh ta cười tục tĩu. Không tệ đâu, đây là những gì mày mang về. Tao nói mày biết tao là anh trai mày. Người phụ nữ mà mày mang về cũng là của tao. Anh trai tôi bế con dê già lên rồi đi ra ngoài. Móng dê của dê già ngoan ngoãn đặt lên vai anh ấy. Nó quay đầu lại nhìn tôi một cái. Ánh mắt kia đặc biệt quái dị. Nó làm tôi nhớ đến cách chị dâu tôi nhìn tôi. Lưng tôi lạnh buốt. Nhưng điều đó làm tôi sợ nhất. Hay là tôi vừa nhìn thấy đôi mắt của anh trai tôi nhìn đồng tử của anh ấy, nhìn thấy một bóng hình của một người phụ nữ. Hắn nhìn thấy đúng là một người phụ nữ. Anh trai tôi bế con dê đó về phòng. Tôi nhanh chóng đi tìm mẹ, mặc dù mẹ không thích tôi, nhưng bảo bối mà bà ấy yêu nhất chính là con trai của bà ấy, đó là anh trai tôi. Bà ấy nghe lời tôi nói, vẻ mặt khinh thường, nhưng vẫn theo tôi đến phòng anh trai tôi. Trong phòng có tiếng người đàn ông đang thở hổn hển, giữa tiếng thở hổn hển của anh trai tôi, cùng với một âm thanh vừa mỏng vừa thanh, như tiếng cười của phụ nữ, nhưng cũng giống tiếng của dê kêu. Tôi rất khó để hình dung, anh trai tôi vậy mà làm chuyện đó với một con dê. Mẹ tôi đẩy cửa đi vào. Anh trai tôi và con dê già quấn lấy nhau trên giường, cảnh tượng thật khó coi. Anh trai tôi vẫn đang làm động tác trên người con dê già. Tôi suýt nữa thì nôn ra rồi. Trong phòng có mùi của dê. Điều kinh khủng nhất là tôi nhìn thấy con dê già đó. Rõ ràng có hình dạng của bàn tay con người, nhưng thay vì bà ấy ngăn cản anh trai thì lại kéo tôi ra ngoài. Bà ấy trách tôi phá hỏng chuyện tốt của anh trai tôi. Chuyện tốt gì vậy? Đó không phải là con người, đó là con dê già của nhà chúng ta đó. Tôi tức để nói mấu, nhưng một câu nói của mẹ tôi khiến mặt tôi trắng bệch. Cái gì mà dê già? Đó không phải là phụ nữ mà anh trai mày tìm về sao? Tao thấy cô gái này đẹp hơn chị dâu của mày. Trông cũng không giống một tên ngốc. Như này có khả năng tao được bế cháu trai rồi. Mẹ tôi cười. Một khuôn mặt hạnh phúc, mặt tôi tái nhợt nhìn bà ấy, run rẩy không nói nên lời vì mẹ tôi nhìn thấy không phải là con dê già, mà cũng là một người phụ nữ. Mẹ tôi cười rồi nói, mày chính là cái đứa vô tích sự chẳng làm ăn được gì. Đọc sách nhiều năm như vậy còn không bằng một phần bản lĩnh của anh mày. Tôi không nghe được nữa, bất kể mẹ tôi đang nói gì, tôi vẫn chạy về phòng mình. Nhưng tôi không ngờ là sự việc tiếp theo lại càng thêm đáng sợ. Buổi tối anh trai tôi mới ôm con dê già ra khỏi phòng, anh ấy và con dê già suốt một buổi chiều trong phòng. Tôi nhận thấy móng cừu của con dê già đã hoàn toàn biến thành ngón tay người, chính xác mà nói thì là ngón tay của phụ nữ. 5 ngón tay đó rất nhỏ nhắn, hiện ra một màu da lạnh quỷ dị. Tôi toát mồ hôi lạnh liền cúi đầu xuống. Anh trai tôi đến ăn cơm cũng muốn ôm con dê già, nhưng con dê già ngồi trên người anh trai tôi, mắt thì vẫn nhìn tôi, không dám nhìn nó. Mẹ tôi vui vẻ mở nắp đậy trên nồi. Một mùi tanh cực kỳ khó chịu xông vào mặt tôi. Tôi sửng sốt, trong nồi có một lớp gà lột da còn sống, chưa từng nấu qua, nhưng mẹ tôi lại ở đó cười nói, mẹ đặc biệt chuẩn bị gà để bồi bổ sức khỏe cho hai đứa, sớm ngày sinh cho mẹ một đứa cháu trai mập mạp đáng yêu. Anh trai tôi nhấc dao cắt thịt gà, máu chảy đầy nồi, mặt tôi nhợt nhạt, môi không ngừng run rẩy. Anh trai tôi đưa con gà sống lên miệng con dê già. Con dê già há mồm cắn vào, răng của nó trở nên sắc bén lạ thường. Giữa một, tôi nhìn thấy những chiếc răng bên trong. Con dê già đó phát ra tiếng kêu của dê. Anh trai lại như thể là nghe hiểu được tiếng nó nói vậy. Nó ngẩng đầu lên, ánh mắt nhìn vào người tôi. Cô ấy nói cô ấy chưa ăn no. Mẹ tôi khàn khàn nói, chưa ăn no hả? Chưa ăn no là không được rồi. Không ăn no làm sao có sức sinh cháu trai mẹ được. Mẹ tôi từ từ quay đầu lại, ánh mắt cũng rơi vào tôi. Một cảm giác lạnh khủng khiếp đang dần đến chỗ tôi. Đây không phải là có thịt tươi ngay tại đây sao? Mẹ tôi giơ dao lên và vung lên cổ tôi. Tôi giật mình, ngã xuống đất, nhưng hình như mẹ tôi không muốn bỏ qua cho tôi. Mắt bà ấy trống rỗng, sao thịt này còn chân dài nữa? Muốn chạy à? Mẹ nhanh lên! Anh trai tôi vội vàng hét lên. Cách họ nhìn tôi không giống như người trong nhà, mà là đang nhìn một miếng thịt sắp bị bỏ vào nồi. Tôi đổ mồ hôi lạnh. Trước đây họ không thích tôi. Tôi luôn là một thành viên trong gia đình. Thêm vào đó, tôi làm việc ở trường, thỉnh thoảng lại gửi về ít tiền. Mẹ tôi cũng coi như là cho tôi thứ để ăn. Nhưng bây giờ cách bà ấy nhìn tôi, giống như tôi không phải là một con người. Tôi quay đầu nhìn về hướng con dê già trong vòng tay anh trai. Con dê già cũng mở miệng nói, cảm giác không ăn mà giống như đang cười. Nó lè lưỡi ra, liếm bàn tay đã biến thành tay người. Nhãn cầu quay tròn. Nhìn xem ta cái kia thần thái hướng mấy cái chị dâu trước khi chớt. Tôi dựng tóc gáy, trong đầu hình như có cái gì đó nổ tung. Lúc này mẹ tôi dùng dao bay chém vào chân tôi. Trong miệng bà ấy nhẹ nhàng nói, chiếc đùi này nhiều thịt mới đủ ăn. Con dao của mẹ rơi xuống đất, tôi nhanh chóng chạy ra ngoài. Thật sự rất là không ổn. Anh trai tôi và mẹ tôi bây giờ hoàn toàn không bình thường. Tôi muốn đi tìm người giúp đỡ. Tôi nghĩ đến Trương Đồ Hộ trong làng. Trương Đồ Hộ đối với tôi khá tốt. Người đó cũng coi là nghĩa tình. Tôi chạy đến nhà Trương Đồ Hộ.
Tôi run rẩy nói với anh ta, anh Trương, mẹ em muốn Trương Đô Hộ nghe thấy lông mày nhíu lại, cháu đang nói đùa ấy chứ? Vô duyên vô cớ sao mẹ cháu lại muốn giết cháu? Rõ ràng là Trương Đô Hộ không tin tôi bảo chú ấy về nhà với tôi. Trương Đô Hộ gật đầu, nắm lấy con dao mổ lợn rồi về nhà cùng tôi. Trước khi vào sân nhà tôi đã ngửi thấy mùi thịt. Trong lòng tôi nhất thời có linh cảm không tốt. Mùi thịt này nồng hơn bao giờ hết. Trương Đô Hộ người hít hít, nhà cháu đang nấu loại thịt gì vậy? Tôi ngửi cũng không giống mùi thịt lợn. Tôi không nói gì cả, vội vàng chạy vào. Trước bàn ăn, anh trai tôi vẫn ôm con cừu già đó. Anh ấy cầm cái thìa, một miếng thịt lại một miếng thịt đút cho con dê già đó ăn. Gà sống trước đây đã bị con dê già ăn hết từ lâu rồi. Bây giờ trong nồi là một nồi nước canh thịt hầm khói nghi ngút, nước dùng tổng thể là màu trắng sữa, nhưng miếng thịt này đang lên xuống trong súp. Chỉ không thấy bóng dáng của mẹ tôi, một ý nghĩ xấu nảy sinh trong lòng tôi. Tôi run rẩy hỏi, mẹ ở đâu? Anh trai tôi chỉ quan tâm đến việc cho con dê già đó ăn thịt, đầu cũng không ngẩng lên mơ hồ trả lời tôi, không phải ở trong nồi sao? Tôi nghe thấy anh ấy nói vậy, chân tôi mềm nhũn, suýt nữa thì ngất xỉu. Con dê già đó phát ra một tiếng khoa trương, âm thanh nhai, một khuôn mặt cười tê tét kỳ lạ. Nụ cười này tôi rất tức giận, muốn tiến lên và chiến đấu với con dê già này, nhưng giây tiếp theo, tôi bị người ta đẩy ngã xuống đất. Phía sau đầu tôi chạm đất, trong một thời gian chóng mặt. Người của tôi hóa ra là Trương Đô Hộ, chú ta mở to mắt, mắt hầu như đều phải rời khỏi hốc mắt. Trương Đô Hộ lỗ mũi mở rộng thở hổn hển. Sắc mặt đỏ bừng nhìn chằm chằm vào con dê già trong lòng anh trai tôi. Đẹp quá, chưa bao giờ thấy người phụ nữ nào đẹp như vậy. Lời của Trương Đô Hộ lập tức khiến cho tôi như rơi xuống đáy vực, đầu tôi trống rỗng. Không ngờ hình ảnh mà Trương Đô Hộ nhìn thấy không phải con dê già, mà là một nữ nhân. Trương Đô Hộ không chỉ không giúp tôi, còn xông tới cướp con dê già đó trong tay anh trai tôi. Anh trai tôi không chịu đưa con dê già cho chú ta, hai người cứ vậy mà đánh nhau. Trương Đô Hộ dù gì cũng là thợ mổ lợn. Rất nhanh anh trai tôi nhanh chóng bị chú ta đè xuống đất. Con dê già đó ở một bên kêu lên, nó vậy mà trực tiếp đứng thẳng lên, giống như đang vỗ tay. Tôi biết nếu lúc này không ngăn cản Trương Đô Hộ thì sẽ có án mạng xảy ra. Tôi tuy nhiên không thích anh trai tôi, nhưng tôi cũng không thể trơ mắt nhìn anh ấy bị Trương Đô Hộ chém chết. Trương Đô Hộ với ý định giết người, thân hình tôi gầy yếu, lại không tập thể dục nhiều, muốn đối phó với người tàn nhẫn như Trương Đô Hộ, không có cách nào cả. Tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại, không dám xem hình ảnh đẫm máu tiếp theo. Nhưng anh trai tôi, tiếng kêu cũng không nhớ tới ta mở mắt, phát hiện một người đàn ông lạ, không biết từ khi nào xuất hiện ở trong sân nhà tôi. Hắn nhanh chóng đưa tay, dán một lá bùa lên đầu Trương Đô Hộ. Trương Đô Hộ ngay sau đó thực sự đã ngừng động tác lại, ánh mắt dường như tỉnh lại. Cùng với vẻ mặt ngơ ngác của chú ta hỏi, vừa nay đã xảy ra chuyện gì vậy? Làm sao tôi có thể? Nhưng anh trai tôi lại ở trên mặt đất khóc than, nữ nhân của lão tử chạy rồi. Tôi mới phát hiện ra con dê già đó không biết đã biến mất từ khi nào rồi. Người đàn ông lại dán một tấm bùa tương tự như vậy lên đầu anh trai tôi. Anh trai tôi cũng tỉnh lại rồi, anh ấy tạm thời ngơ ngác một chút, sau đó đột nhiên nhớ ra cái gì, mặt trở nên trắng bệch. Nước dùng trong nồi đó, nó được nấu bằng thịt đùi của mẹ chúng ta. Anh tôi hét lên một tiếng rồi nhanh chóng chạy về hướng nhà bếp. Tôi nhanh chóng đi theo anh ấy. Trong nhà bếp thổi ra một mùi máu nồng nặc. Mẹ tôi đã sớm ngã bất tỉnh nhân sự ở dưới đất rồi, nhưng may là bà ấy còn sống. Chỉ là chân trái của bà ấy bị mất rồi, là bị chặt khi vẫn còn sống. Tôi sẽ đưa mẹ cháu đến bệnh viện trong thị trấn. Trương Đô Hộ nhanh chóng bế mẹ tôi đang hôn mê lên, chạy ra ngoài. Anh trai tôi trắng bệch ngồi trên mặt đất, môi run rẩy. Anh ta lại giống như nghĩ tới cái gì, một tiếng trực tiếp quỳ trên mặt đất nôn ra. Sau khi chạy ra ngoài, thứ đó vẫn còn hét lên đói. Sau khi anh trai tôi nôn xong, anh ấy run rẩy và bắt đầu nói chuyện. Lúc đó trong đầu tôi chỉ có một giọng nói, đó là sự hài lòng. Bất kể cô ta yêu cầu gì, tôi cảm giác là đều phải thỏa mãn. Chỉ là bảo mẹ đi lấy ít thịt thôi. Mẹ nói thịt đã biến mất, tôi cũng không biết tại sao tôi vậy mà lại nói ra lời như vậy. Con nói với mẹ, trên người mẹ không phải có thịt sao? Cô ấy không ăn no thì làm sao có thể sinh cháu trai cho mẹ được? Sau đó mẹ chủ động vào bếp. Tôi nghe thấy tiếng hét của bà ấy từ bên trong, nhưng tôi không cảm thấy có chỗ nào không đúng. Mẹ đi khập khiễng gì ra, đem nồi thịt đến đây, lại khập khiễng quay về bếp, bởi vì bà ấy biết ăn chút thịt cũng không đủ cho thứ đó ăn. Anh trai tôi sợ hãi, trong miệng anh ấy thậm chí chỉ dám dùng thứ kia để thay thế. Con dê già, anh ấy là một chàng trai 1m85, lúc này ngồi trên mặt đất run rẩy. Tôi còn làm chuyện đó với cái thứ đó. Làm sao tôi không nhận ra chứ? Đó hoàn toàn không phải là một người, anh ấy tự xẻ tóc mình. Sắc mặt xám đến cực điểm. Lúc này, người đàn ông đứng sau chúng tôi đã lên tiếng rồi. Các ngươi đây là gặp phải oán thi rồi. Ta vội vàng hỏi hắn oán thi là cái gì. Anh ấy không trực tiếp trả lời câu hỏi của tôi, mà quay đầu hỏi chúng tôi, các người đã cho dê ăn cái gì? Môi tôi mấp máy, dùng giọng nhỏ bé nói, là chị dâu tôi chót rồi. Mẹ tôi, họ phân nhỏ thi thể của cô ấy và cho dê ăn. Vẻ mặt người đàn ông tối lại, con dê này nhà bạn đã nuôi được bao lâu rồi? Tôi tính ngày, con dê này đã có từ trước khi tôi được sinh ra, tính đi tính lại thì nó đã sống được hơn 20 năm rồi. Nhiều năm như vậy, các ngươi không cảm thấy con dê này có gì đó không ổn sao? Nó có thể sống lâu như vậy, sớm đã không phải là một con dê bình thường nữa rồi. Tôi hỏi bạn đã bao giờ thấy nó cúi chào mặt trăng chưa? Lời nói của đàn ông làm tôi nhớ lại. Tôi thực sự nhớ khi còn nhỏ, một ký ức gần như bị lãng quên. Hồi nhỏ nhà tôi không có nhà vệ sinh. Nhà vệ sinh được xây ở phía trước của sân, ngay cạnh chuồng dê. Tôi thường dậy vào nửa đêm để đi vệ sinh, lại nghe thấy tiếng cừu già trong chuồng kêu be be. Tiếng kêu hoàn toàn khác với ban ngày, nhưng cố tình đứng lâu, lại nghe có vẻ rất quỷ dị. Tôi tò mò đứng bên ngoài cửa chuồng dê, thò đầu nhìn vào bên trong. Tôi thấy con dê già quỳ trên mặt đất, hai móng dê giơ cao. Nó hướng về phía mặt trăng và kêu lên tiếng quỷ dị. Một bên bái trăng,